Vì sao Ô Lạc Na Lạp Thị lại có thể vượt qua nhiều phi tần khác để trở thành kế hoàng hậu của vua Càn Long? Thuần đế kế hoàng hậu Na Lạp Thị dòng dõi tuy là từ Huy Phát quốc chúa Bối Lạc, song đến thế hệ của hoàng hậu đã tương đối xa, lại không mấy hiển quý. Đó là lý do tại sao tuy cũng trở thành trắc phúc tấn cho Càn Long đế năm đó, nhưng Na Lạp Thị lại xếp sau Cao Thị, một hán quân kỳ bao y. Trong khi cha của Cao Thị là Cao Bân dần được trọng dụng, có thế lực, nâng đến đại học sĩ. Con gái của ông là Cao Thị từ một quan nữ tử không danh phận của Bảo Thân Vương Phủ, trở thành trắc phúc tấn do chính Ung Chính Đế chỉ dụ tấn phong. Sau khi Càn Long đế lên ngôi, Cao Thị là quý phi, còn Na Lạp Thị chỉ là nhàn phi. Sau khi Cao Thị chết thì tấn phong quý phi. Theo Hồng Xưng Thông Dụng của Nội vụ phủ soạn thảo, nhàn phi theo mãn văn, ý là điềm nhiên, thản nhiên, điềm tĩnh. Năm Càn Long thứ 13 tức năm 1748, ngày 11 tháng 3, Phú Sát Hoàng hậu qua đời, ngôi vị hoàng hậu do đó để trống. Hoàng Thái hậu từng góp lời trung cung không thể để trống, và Thái hậu có nói quý phi và Na Lạp Thị có năng lực. Tuy nhiên Càn Long đế lấy lý do đại tang nên chưa ưng thuận. Tuy nhiên Càn Long đế cuối cùng lại phong cho quý phi Na Lạp Thị làm hoàng quý phi, còn sáng tạo ra danh vị nhiếp lục cung sự hoàng quý phi. Đại lễ tấn phong được các quan viên bái triều, dân biểu cùng hòa mừng, không khác gì hoàng hậu cả. Những việc này cho thấy Càn Long đế vốn dĩ đã rất coi trọng Na Lạp Thị. Lời nói của Thái hậu chỉ là thuận nước đẩy thuyền mà thôi. Nếu chỉ vì hiếu thuận miễn cưỡng thì chỉ cần trở thành hoàng quý phi là được, chứ không cần phải trịnh trọng như vậy. Đặc biệt, vào cùng năm đó, đại học sĩ Nữ Hổ Lộc nạp thân dân sớ, xin để hoàng quý phi chính vị Khôn Ninh cung. Càn Long đế phê, trẫm chưa thể. Hiếu hiền hoàng hậu cách thế chưa lâu, nhưng lại có đại học sĩ khuyên nên lập Na Lạp Thị kế nhiệm ngay. Đây cũng thấy bà có ít nhiều danh tiếng đến cả các đại thần. Năm Càn Long thứ 15 tức năm 1750, ngày 2 tháng 8, lấy đại học sĩ Phó Hằng làm chính sứ, đại học sĩ Sử Di Trực làm phó sứ, tuyên sách lập hoàng quý phi Na Lạp Thị trở thành hoàng hậu. Bấy giờ, hoàng hậu Ô Lạc Na Lạp Thị được Càn Long đế rất sủng ái, thực sự xuân phong đắc ý, vinh quang phi thường. Từ khi sách phong hoàng quý phi, gia đình bà đã nhập chính hoàng kỳ, còn đạt được thừa ân hầu đặc phong. Đến khi vừa phong hậu, chân chính trở thành tương hoàng kỳ, cha bà được phong làm nhất đẳng thừa ân công, mẹ bà trở thành thừa ân công phu nhân, cháu trai bà tiếp tục nhận tước vị nhất đẳng hầu thế tập. Bà từ vị tần phi, tuy hơn 30 chưa sinh dục, khai chi tán diệp cho hoàng thất, nhưng cũng từ từ được phong hoàng hậu. Hơn nữa từng dùng chính nhất phẩm hoàng quý phi thân phận quản nhiếp lục cung sự vụ, có thể thấy tương đối hiếm có. Nếu không phải vì năng lực được Sùng Khánh Hoàng Thái hậu Nữ Hổ Lộc Thị bảo chứng, thì cũng là vì Càn Long đế đặc biệt coi trọng bà. Hoàng hậu thường hay cùng Càn Long đế bái yết tông miếu, cùng ông ngao du Giang Nam, lên Ngũ Đài Sơn thắp hương, tuần du Tây Nam, vinh sủng không ít. Theo một số ghi nhận thực lục, Càn Long đế thường xuyên bận áo không vừa, đều đưa đến cho Na Lạp hoàng hậu sửa. Có thể thấy bà rất được tín nhiệm. Khi Dung Phi Hòa Trác Thị nhập cung, chính hoàng hậu là người dạy cho Dung Phi lễ nghi. Những điều trên cũng là lý do vì sao khi Na Lạp Thị hoàng hậu đột ngột bị đối đãi như vậy, đã có rất nhiều đại thần lên tiếng phản đối hoặc đề nghị cải tán Na Lạp hoàng hậu, thì đều bị cắt chức. Truyền thuyết dân gian cũng không ngừng bàn tán, đồn thổi nguyên nhân Na Lạp hoàng hậu bị đưa về ngày tuần du năm đó. Có một vị quan viên dù biết trước sẽ bị hoàng đế trừng phạt nhưng vẫn quyết định lên tiếng cho hoàng hậu, còn được mẹ ủng hộ, cuối cùng bị cách chức. Phải nói đến trong các hoàng hậu Đại Thanh, Na Lạp hoàng hậu là một trong ít những hoàng hậu không hề có thế lực đáng kể nào dựa vào mà ngồi vào vị trí hoàng hậu cả. Hiếu Đoan Văn hoàng hậu có Khoa Nhĩ Thấm đại bộ tộc, Phế hậu Tĩnh Phi và Hiếu Huệ Chương hoàng hậu dòng dõi cách Khoa Nhĩ Thấm đại bộ tộc. Hiếu Thành Nhân hoàng hậu có danh vọng của ông nội Sách Ni. Hiếu Chiêu Nhân hoàng hậu, con gái đại thần Ác Tất Long từ Hoàng Nghị công phủ Nữ Hổ Lộc thế gia. Hiếu Ý Nhân hoàng hậu xuất thân Đông Giai Thị, ngoại thích triều Khang Hy. Hiếu Kính Hiến hoàng hậu xuất thân danh giá Ô Lạc Na Lạp Thị, cha là Kỵ Đô Ý, hộ quân thống lĩnh.
nội vụ phủ đại thần Phí Dương Cổ, mẹ là cháu gái Thanh Thái Tổ. Hiếu Hiền Thuần hoàng hậu có đại gia tộc Sa Tế Phú Sát Thị vinh quang ba triều. Hiếu Thục Duệ hoàng hậu, tốt xấu gì cũng là cửu tộc Hỷ Tháp Lập Thị, con gái phó đô thống Hòa Nhĩ Kinh Ngạch, hơn nữa là do Càn Long Đế chỉ hôn. Hiếu Hòa Duệ hoàng hậu, xuất thân từ Hoàng Nghị công phủ nữ hổ lộc thế gia. Hiếu Thận Thành hoàng hậu, xuất thân từ Đông Giai Thị dòng dõi của Hiếu Ý Nhân hoàng hậu. Hiếu Toàn Thành hoàng hậu, xuất thân thấp kém nhưng lại có sự sủng ái tột bậc của Thanh Tuyên Tông. Hiếu Trinh Hiển hoàng hậu, xuất thân từ Hoàng Nghị công phủ nữ hổ lộc thế gia. Hiếu Triết Nghị hoàng hậu, con gái Trạng Nguyên Công, hơn nữa nhiều đời liên hôn hoàng thất, cũng tính là quốc thích. Hiếu Định Cảnh hoàng hậu, xuất thân từ dòng dõi của Từ Hy thái hậu, gia thế cực khủng.